Thu Thủy xin kính chào quý vị khán giả. Quý vị đang quay trở lại với bản tin quốc tế sáng trên kênh FBNC. Bản tin hôm nay ngày 11 tháng 7 gồm những thông tin nổi bật sau đây. Biển Đen, Biển Đông, hai khu vực thường chứng kiến sự cạnh tranh khốc liệt địa chính trị giữa các cường quốc. Riêng ở khu vực từng được xem là hồ nước của Nga, mặc dù cuộc tập trận gió biển kết thúc, nhưng tàu chiến Mỹ và đồng minh NATO vẫn ở lại Biển Đen. Tại sao lại như vậy? Trong khi đó tại Biển Đông, Reuters cho biết Trung Quốc đang tăng quấy nhiễu Philippines trên khu vực này. Chính quyền Bắc Kinh đã có những hành động gì đáng chú ý? Liên quan đến Mỹ và các mối quan hệ với các nước lớn ở châu Á, tại Nhật Bản, lục quân Mỹ lần đầu khai hỏa hệ thống tên lửa pháo binh cơ động cao. Liên quan đến Trung Quốc, vì sao nước này vẫn lo lắng dù Mỹ nói không ủng hộ Đài Loan độc lập? Một số tin nóng khác ở châu Á, đang có nhiều lo ngại Hàn Quốc sắp chạy đua vũ trang với Triều Tiên, Nhật Bản. Trong khi đó, Nhật Bản kỳ vọng quan chức này sẽ giúp cân bằng mối quan hệ với Mỹ và Trung Quốc. Đó là ai? Tại Hồng Kông, Anh, Mỹ và các nước lo ngại tự do thông tin bị bóp nghẹt ở đặc khu này. Trong một diễn biến khác, Ukraine tố tin tặc Nga hậu thuẫn đăng tin giả về cuộc tập trận gió biển. Mỹ khước từ thỉnh cầu viện trợ quân sự đến từ Haiti sau vụ ám sát tổng thống. Pfizer, BioNTech sắp thử nghiệm vaccine cải tiến chống lại biến chủng Delta. Tất cả sẽ có trong bản tin ngay sau đây. Mở đầu bản tin hôm nay sẽ là thông tin về cuộc tập trận gió biển của Mỹ và các đồng minh NATO. Mặc dù cuộc tập trận đã kết thúc vào ngày 10 tháng 7 sau khi khởi động từ ngày 28 tháng 6 trên Biển Đen. Tuy nhiên, hầu hết các chiến hạm tham gia sẽ ở lại khu vực thêm một thời gian nữa. Theo Đại úy Hải quân Hoa Kỳ Stuart Bowman, phát ngôn viên của Ban Chỉ huy cuộc tập trận cho biết. Cụ thể, hãng tin Sputnik News dẫn lời ông Bowman nói rằng hầu hết các tàu tham gia cuộc tập trận gió biển cũng sẽ tham gia cuộc tập trận do Bulgaria dẫn đầu. Như vậy, các tàu sẽ tiếp tục ở lại Biển Đen một thời gian. Tuy nhiên, điều này sẽ không vi phạm thời hạn do Công ước Montreux quy định. Dự kiến, cuộc tập trận với quân đội Bulgaria sẽ được tổ chức từ ngày 11 đến ngày 19 tháng 7 với 30 chiến hạm, 8 chiến cơ và hơn 2.000 binh lính từ Anh Quốc, Hoa Kỳ, Ukraine, Albania, Bỉ, Georgia, Hy Lạp, Tây Ban Nha, Ý, Latvia, Ba Lan, Romania và Thổ Nhĩ Kỳ. Cũng liên quan đến khu vực biển, nhưng ở một châu lục khác. Theo Reuters, Trung Quốc tiếp tục gia tăng hiện diện và có nhiều hành vi, thậm chí hung hăng hơn ở Biển Đông, bất chấp việc Tòa trọng tài thường trực PCA bác bỏ yêu sách chủ quyền phi lý của Trung Quốc ở khu vực biển này. Cụ thể, trong một bài viết hôm 9 tháng 7, hãng tin dẫn lời Randu Megu, một ngư dân Philippines cho biết, ông thường xuyên phải chạm mặt với tàu chấp pháp Trung Quốc. Trong khi nhiều ngư dân khác thậm chí bị đâm hoặc bị phun vòi rồng khi đánh cá tại vùng biển họ coi là ngư trường lịch sử. Mới đây, Bộ Ngoại giao Trung Quốc ngày 9 tháng 7 nhắc lại nước này không chấp nhận phán quyết của PCA lẫn bất cứ tuyên bố hay hành động nào dựa trên phán quyết này. Xin nhắc lại là phán quyết của Tòa trọng tài thường trực bác bỏ đường chín đoạn mà Trung Quốc đơn phương vẽ ra, cũng như yêu sách chủ quyền phi lý của Bắc Kinh với phần lớn diện tích Biển Đông. Hơn thế, trong một tuyên bố với Reuters, Bộ Ngoại giao Trung Quốc khẳng định các tàu cá của nước này hoạt động trong vùng biển gần Philippines là phù hợp với luật pháp Trung Quốc và quốc tế. Bắc Kinh còn cho hay các tàu cá này không phải tuân theo lệnh cấm đánh bắt cá vào mùa hè hàng năm, thường kéo dài đến ngày 16 tháng 8. Nhận định về hoạt động của Trung Quốc trên Biển Đông, ông Greg Pauling, chuyên gia của Trung tâm Nghiên cứu Chiến lược và Quốc tế CSIS, lo ngại tần suất các tàu hải cảnh và dân quân biển Trung Quốc hiện diện ở vùng đặc quyền kinh tế Philippines đang gia tăng đáng kể sau 5 năm, phán quyết quốc tế. Mặc dù đã 128 lần gửi công hàm phản đối các hoạt động của Trung Quốc từ năm 2016, nhưng theo Reuters, Philippines không có thêm nhiều động thái để thúc đẩy yêu sách chủ quyền của mình tại Biển Đông, đặc biệt dưới thời Tổng thống Rodrigo Duterte. Ông Duterte vốn được xem là người coi trọng quan hệ với Trung Quốc trong chính sách đối ngoại của mình. Ngoài Philippines, tàu hải cảnh Trung Quốc gần đây còn tới quấy rối tàu dầu khí của Malaysia. Mặt khác, Trung Quốc cũng tăng cường hiện diện ở nhiều nơi khác nhau trên Biển Đông, bao gồm gia cố các đảo nhân tạo, được bồi đắp trái phép, xây dựng cầu cảng, đường băng và triển khai tên lửa phóng không tới đây. Trong khi đó, Hải quân Mỹ cũng tăng cường các chiến dịch tự do hàng hải ở khu vực biển này, song dường như không ngăn được Trung Quốc. Taiwan News hôm 10 tháng 7 đưa tin, lục quân Mỹ lần đầu tiên khai hỏa hệ thống tên lửa pháo binh cơ động cao HIMARS ở Nhật Bản. Cụ thể, theo thiếu tá Elias Chelala, người phát ngôn của lục quân Mỹ ở Nhật Bản, HIMARS đã được phóng trong khuôn khổ của cuộc tập trận lá chắn phương Đông diễn ra từ ngày 28 đến ngày 30 tháng 6. HIMARS được vận chuyển đến trạm không quân thủy quân lục chiến ở Iwakuni, Nhật Bản trên tàu hậu cần USNS Fisher. Trước đó hồi đầu năm 2020, Thủy quân lục chiến Mỹ, một lực lượng riêng biệt với lục quân, cũng đã khai hỏa HIMARS trong cuộc tập trận song phương
Northern Viper với quân đội Nhật Bản ở Hokkaido, theo tờ Star and Strip đưa tin. Theo Taiwan News, hồi tháng 10 năm 2020, Mỹ đã thông qua hợp đồng bán 11 bệ phóng HIMARS và 64 tên lửa chiến thuật M57. Những khí tài này sẽ giúp Đài Loan không chỉ tăng cường khả năng phản công trong trường hợp bị Trung Quốc tấn công bằng tên lửa đạn đạo, mà còn làm gián đoạn cuộc xâm lược tiềm tàng của Trung Quốc bằng cách tấn công vào các cảng, căn cứ không quân và những mục tiêu quân sự khác ở phía bên kia eo biển Đài Loan. Cuộc tập trận lá chắn phương Đông diễn ra trong bối cảnh Trung Quốc ngày càng gây hấn với Đài Loan, điều đã gây ra lo ngại lớn ở Washington và Tokyo. Vừa qua, Phó Thủ tướng Nhật Bản Aso Taro tuyên bố Tokyo sẽ bảo vệ Đài Loan nếu sự tồn vong của nước Nhật bị đe dọa. Mặc dù sau đó, ông chữa lại bài phát biểu của mình, nói rằng Nhật Bản đang theo dõi tình hình chặt chẽ. Bắc Kinh đang hoan nghênh phát biểu mới nhất của một vị quan chức cấp cao Nhà Trắng khi tuyên bố Mỹ không ủng hộ Đài Loan độc lập. Thế nhưng, giới phân tích Trung Quốc lại cho rằng chính quyền ông Tập Cận Bình vẫn có lý do để lo ngại về mối quan hệ Mỹ-Đài đang ngày càng khăng khít. Cụ thể, ông Lưu Weldong đến từ Viện Khoa học Xã hội Trung Quốc cho hay, trước đây, Washington cũng từng tuyên bố không ủng hộ nền độc lập Đài Loan. Tuy nhiên, điểm gây chú ý là ở cách quan chức Nhà Trắng thể hiện quan điểm của họ. Ông Lưu nói rằng nước Mỹ nói họ không ủng hộ Đài Loan độc lập, nhưng họ không nói sẽ phản đối điều này. Có thể tuyên bố vừa rồi thể hiện thiện chí với Bắc Kinh, nhưng nó cũng không đả động gì đến việc Mỹ, Đài Loan làm sâu sắc hơn mối quan hệ của họ, trong đó có việc Washington ủng hộ hòn đảo có mặt ở các tổ chức toàn cầu. Theo ông Lưu, hai bên có thể sẽ tiếp tục tăng cường mối quan hệ, bao gồm cả trong các lĩnh vực mà trước đây họ chưa từng trao đổi với nhau. Xin nhắc lại, vào hôm 6 tháng 7, trong cuộc trò chuyện với Tổ chức Phi lợi nhuận Hiệp hội Châu Á, ông Kurt Campbell, điều phối viên Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương của Nhà Trắng cho biết, Washington ủng hộ mối quan hệ không chính thức mạnh mẽ với Đài Loan và tin rằng hòn đảo này cần một vai trò quốc tế và không bị cộng đồng quốc tế xa lánh. Tuy nhiên, Mỹ không ủng hộ Đài Loan độc lập. Thời gian qua, Bắc Kinh liên tục chỉ trích Mỹ bán vũ khí cho hòn đảo, trong khi các chiến hạm Mỹ vẫn tự do đi qua eo biển Đài Loan. Mối quan hệ Mỹ-Trung vừa có một cột mốc đáng nhớ, đó là tròn 50 năm cựu thành viên Hoa Kỳ Henry Kissinger thực hiện nhiệm vụ ngoại giao bí mật đến Trung Quốc vào ngày 9 tháng 7 năm 1971. Một tuần sau chuyến thăm bước ngoặt đó, Tổng thống Mỹ Richard Nixon cũng thông báo kế hoạch thăm chính thức Trung Quốc vào năm 1972. Tiếp đó, hai nước thiết lập quan hệ ngoại giao vào năm 1979. Mới đây, phát biểu trong một sự kiện trực tuyến kỷ niệm 50 năm ngày cựu Ngoại trưởng Kissinger đến Bắc Kinh, Phó Chủ tịch Trung Quốc Vương Kỳ Sơn cho rằng mối quan hệ Mỹ-Trung đang ở thời điểm bước ngoặt quan trọng và hai nền kinh tế hàng đầu thế giới nên cố gắng giải quyết các bất đồng thông qua đối ngoại và tham vấn, đồng thời cùng nhau mở rộng các lợi ích chung. Phó Chủ tịch Vương Kỳ Sơn còn gạch báo Mỹ nên tránh vòng lặp nguy hiểm của những sai lầm và tính toán sai lệch trong quan hệ với Trung Quốc. Ông Vương nhấn mạnh Washington hãy nhận ra thách thức lớn nhất mà người Mỹ phải đối mặt là chính họ, chứ không phải là Trung Quốc. Chúng tôi hy vọng Mỹ sẽ hiểu rõ xu hướng thời đại, xuôi theo xu hướng thời đại, đưa ra những lựa chọn đúng đắn trong mối quan hệ với Trung Quốc. Trích lời ông Vương khẳng định. Cũng vào thứ Sáu ngày 9 tháng 7, Bộ Thương mại Hoa Kỳ đã bổ sung 10 thực thể Trung Quốc vào danh sách đen kinh tế do các thực thể này liên quan đến vấn đề nhân quyền và giám sát công nghệ cao ở Tân Cường. Đáp lại một lần nữa, Bắc Kinh đã lên tiếng bác bỏ những cáo buộc về nhân quyền, yêu cầu Mỹ cùng phương Tây ngừng can thiệp vào công việc nội bộ của Trung Quốc. Hàn Quốc đang ráo riết đẩy mạnh cải thiện năng lực quốc phòng, bằng chứng là vào cuối tuần trước, nước này vừa thử nghiệm thành công tên lửa đạn đạo phóng từ tàu ngầm. Tuy nhiên, các chuyên gia cảnh báo việc Hàn Quốc trang bị các loại khí tài tối tân mới có thể làm bùng nổ cuộc chạy đua quân sự ở Đông Á. Theo hãng tin Yonhap, tên lửa phóng từ tàu ngầm chỉ là một trong nhiều loại vũ khí mới mà Seoul đang phát triển. Hồi tháng 4, công ty hàng không vũ trụ KAI của Hàn Quốc cũng trình làng nguyên mẫu tiêm kích đa nhiệm đầu tiên có tên KFX, hợp tác phát triển với đối tác Indonesia. Năm nay, Hàn Quốc cũng chi đến 3.200 tỷ won để sở hữu nhiều trực thăng chiến đấu mới của Mỹ và chi thêm 24,3 tỷ won cho tập đoàn Hanwha để phát triển một thiết bị giúp cho vũ khí laser có thể bắn hạ máy bay không người lái từ khoảng cách hàng cây số. Vào năm ngoái, khi tham gia lễ hạ thủy tàu ngầm Dosan lớp A Chang Ho có khả năng khai hỏa tên lửa đạn đạo và tên lửa hành trình, Bộ trưởng Quốc phòng Hàn Quốc Sun Wook khẳng định, lịch sử đã nói với chúng ta, hòa bình không miễn phí, hòa bình có được là nhờ vào sức mạnh của chúng ta. Ông San Shin-yi, một chuyên gia về vấn đề Hàn Quốc ở Đại học Cát Lâm Trung Quốc nhận định rằng, việc Seoul phát triển sức mạnh quốc phòng có thể dẫn đến thế tiến thoái lưỡng nan ở khu vực. Chuyên gia phân tích, tôi nghĩ rằng cả Triều Tiên và Nhật Bản đều tỏ ra cảnh giác khi nhìn thấy Hàn Quốc gia tăng, đẩy mạnh năng lực quốc phòng. Nếu hai quốc gia kia quyết định nâng cao khả năng chiến đấu của quân đội, tất cả họ sẽ rơi vào tình huống rất khó xử. Đó là mỗi quốc gia đều muốn đảm bảo an ninh nhưng bằng cách đạt được năng lực quân sự vượt trội hơn. Tuy nhiên, điều này lại khiến cho cục diện trở nên kém an toàn.
Ông Tống Chu Bình, chuyên gia phân tích quân sự Trung Quốc cũng cho rằng việc phi hạt nhân hóa trên bán đảo Triều Tiên sẽ trở nên khó khăn hơn trong tương lai. Ông Tống nói, nếu tiến trình hiện đại hóa quân đội của Seoul khiến Bình Nhưỡng tăng thêm quyết tâm sở hữu các loại vũ khí phức tạp, như vậy thì bán đảo sẽ đặt trong tình trạng nguy hiểm hơn bao giờ hết. Chính phủ Nhật Bản vừa bổ nhiệm ông Takeo Akiba, 62 tuổi, trở thành thư ký Hội đồng An ninh Quốc gia vào hôm thứ Tư vừa qua. Ông Akiba từng giữ chức Thứ trưởng Ngoại giao trong 3 năm, thường được gọi bằng biệt danh Quý ngài Ngoại giao trong nội các Nhật. Ông Akiba là quan chức kỳ cựu và được đánh giá rất cao về khả năng phá băng các mối quan hệ căng thẳng trên toàn cầu. Năm 2002, ông Akiba từng tháp tùng cựu Thủ tướng Yushiniro Koizumi đến Triều Tiên. Chính ông đã soạn thảo bản tuyên bố Nhật Bản Triều Tiên mà dẫn đến Bình Nhưỡng phải thừa nhận việc bắt cóc công dân Nhật. Sau này, ông Akiba cũng giúp sắp xếp cho chuyến thăm của cựu Thủ tướng Shinzo Abe đến Trung Quốc, một chuyến đi nhằm cải thiện mối quan hệ sóng gió Nhật-Trung. Trong bối cảnh hiện nay, Mỹ đã xem Trung Quốc là đối thủ chiến lược nghiêm trọng nhất. Vì vậy, ở vai trò thư ký Hội đồng An ninh Quốc gia, ông Akiba sẽ phải giúp Tokyo thực hiện các hành động khéo léo nhằm cân bằng hoàn hảo mối quan hệ với Washington và Bắc Kinh, đồng thời còn phải tìm cách hàn gắn mối quan hệ rạn nứt với nước láng giềng Hàn Quốc. Theo báo ASEAN Nikkei, giữa lúc Nhật Bản đang có nhiều mối quan hệ lạnh nhạt với các nước hàng xóm, kỹ năng ngoại giao phá băng của ông Akiba sẽ có cơ hội phát huy một lần nữa. Anh, Mỹ, Úc, Nhật Bản và nhiều nước khác trong Tổ chức Liên minh Tự do Truyền thông hôm 9 tháng 7 đã đưa ra thông cáo chung, bày tỏ lo ngại chính quyền đặc khu Hồng Kông có thể ban hành các điều luật mới để đàn áp mạnh mẽ hơn quyền tự do ngôn luận, tự do báo chí. Thông cáo có đoạn viết, chúng tôi vô cùng quan ngại về khả năng điều luật mới sẽ được ban hành với mục đích nhằm triệt tiêu mọi ý kiến giám sát và chỉ trích của truyền thông đối với các chính sách và động thái của chính quyền Hồng Kông. Gần đây, Hồng Kông trở thành tâm điểm chú ý về quyền tự do thông tin bị bóp nghẹt. Tờ báo Apple Daily với tiếng nói chỉ trích chính quyền đặc khu mạnh mẽ nhất đã buộc phải ngừng hoạt động sau 26 năm. Trong khi đó, gần đây những gã khổng lồ công nghệ Facebook, Google, Twitter cũng dọa rời Hồng Kông vì những thay đổi về luật bảo mật. Bộ Quốc phòng Nga ngày 9 tháng 7 ra thông cáo cho biết, 2 máy bay ném bom mang tên lửa chiến lược Tu-160 đã bay 8.000 km từ Chukotka, vùng viễn đông của Nga đến tỉnh Saratov. Được biết, đường bay đi qua Bắc Băng Dương cũng như Biển Đông Siberia và Biển Kara trong biên giới Nga. Ngoài ra, các phi hành đoàn của máy bay Tu-160 đã thực hiện việc tiếp nhiên liệu trên không. Cụ thể, theo thông báo của Bộ Quốc phòng cho hay, trong cuộc diễn tập bay chiến thuật cho hàng không tầm xa, biên đội bay của 2 máy bay mang tên lửa chiến lược Tu-160 của lực lượng hàng không vũ trụ đã bay từ khu tự trị Chukotka đến tỉnh Saratov. Trong sự kiện này, các phi hành đoàn của máy bay Tu-160 đã thực hiện động tác tiếp nhiên liệu trên không. Trước đó, 2 biên đội máy bay tên lửa chiến lược Tu-160 cũng đã bay từ tỉnh Saratov đến sân bay Anady. Được biết, các cuộc diễn tập máy bay chiến thuật theo kế hoạch với sự tham gia của các phi hành đoàn máy bay ném bom Tu-160, Tu-95MS và máy bay tiếp nhiên liệu I-178 được tiến hành dưới sự chỉ đạo của Tư lệnh Hàng không tầm xa, Trung tướng Sergei Kobylas. Bộ trưởng Quốc phòng Ukraine thông báo một nhóm tin tặc liên quan đến chính phủ Nga vào hôm thứ Sáu ngày 9 tháng 7 đã tấn công website của Hải quân Ukraine và đăng tải thông tin giả mạo về cuộc tập trận chung gió biển năm 2021. Ukraine vào cuối tháng 6 đã tiến hành tập trận với Hải quân 30 quốc gia trên Biển Đen, bất chấp Nga kêu gọi hủy bỏ hoạt động này. Trong thông báo mới đây, Bộ Quốc phòng Ukraine nêu rõ, hiện giờ mối đe dọa đã được loại bỏ, website Hải quân sẽ sớm hoạt động trở lại, các ban ngành đang làm việc để nâng cấp lớp bảo vệ an ninh mạng. Phía Bộ Ngoại giao Nga chưa đưa ra bình luận. Kiev thường xuyên cáo buộc Moscow thực hiện nhiều vụ tấn công mạng như một phần của chiến tranh nhận thức nhắm vào Ukraine. Sau khi Tổng thống Haiti bị ám sát tại tư gia gây chấn động khu vực Mỹ Latin, Hoa Kỳ đã cam kết gửi các quan chức hàng đầu từ Bộ An ninh Nội địa và Cục Điều tra Liên bang FBI đến Haiti để giúp đỡ công tác điều tra, truy bắt thủ phạm. Dù vậy, theo hãng tin Reuters dẫn nguồn một quan chức cấp cao Hoa Kỳ cho biết, Washington đã từ chối yêu cầu viện trợ quân sự đến Haiti nhằm giúp bảo vệ các cơ sở hạ tầng quan trọng. Ông Matthias Perry, Bộ trưởng bầu cử Haiti cho biết, đã gửi 2 lá thư đến Bộ Ngoại giao Mỹ và Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc vào hôm thứ Tư vừa qua. Bộ trưởng nói với Reuters, chúng tôi đã rơi vào tình huống mà chúng tôi tin rằng các cơ sở hạ tầng quan trọng của đất nước, bao gồm bến cảng, sân bay, nhà máy năng lượng, sẽ trở thành mục tiêu bị tấn công. Trong khi Hoa Kỳ đã từ chối đề nghị đưa binh lính đến hỗ trợ Haiti, bảo đảm an toàn, phái đoàn của Liên Hợp Quốc ở Haiti cho biết đang xem xét vấn đề. Người phát ngôn cho Ủy ban phụ trách về chính trị và xây dựng hòa bình của Liên Hợp Quốc cho biết, việc điều động binh sĩ quốc tế dưới bất kỳ tình huống nào đều là vấn đề hệ trọng được quyết định bởi 15 thành viên của Hội đồng Bảo an. Haiti
quốc gia nghèo nhất châu Mỹ, đang rơi vào tình cảnh rối ren cực độ. Giới chức tin rằng các nhóm tài trợ cho những kẻ đánh thuê nước ngoài đang muốn gây bất ổn ở Haiti và chúng sẽ tiếp tục hành động trong thời gian tới bằng cách tấn công vào kho chứa xăng hay sân bay để gây hỗn loạn. Chuyển sang thông tin liên quan đến khám phá vũ trụ, robot thám hiểm Trúc Dung của Trung Quốc vừa qua đã gửi về trái đất những hình ảnh mới nhất cho thấy bề mặt khô cằn đầy cát và đá trên hành tinh đỏ. Theo Reuters, tính đến ngày 8 tháng 7, tàu thăm dò Trúc Dung đã làm việc trên bề mặt sao Hỏa 54 ngày và đi được hơn 300 mét. Được biết, một ngày trên sao Hỏa dài hơn một ngày trên trái đất khoảng 40 phút. Trong khi du hành trên bề mặt sao Hỏa, Trúc Dung đã chụp ảnh đá, cồn cát và đá trên sao Hỏa với sự hỗ trợ của máy ảnh tự trang bị. Trước đó, sứ mệnh sao Hỏa Thiên Vấn 1 của Trung Quốc, bao gồm một tàu quỹ đạo, một tàu đổ bộ và một tàu thăm dò, đã khởi hành hôm 23 tháng 7 năm 2020. Vào hôm 15 tháng 5 năm 2021, tàu đổ bộ mang theo tàu thăm dò sao Hỏa Trúc Dung đã đáp xuống sao Hỏa tại phần phía nam của Utopia Planitia. Trúc Dung nặng khoảng 240 kg, có một cây cột cao mang theo máy ảnh để chụp ảnh và hỗ trợ điều hướng. Ngoài ra, 5 công cụ bổ sung sẽ điều tra khoáng chất của đá sao Hỏa và đặc điểm chung của môi trường, bao gồm cả thời tiết trên sao Hỏa. Hãng dược Mỹ Pfizer và đối tác Đức BioNTech mới đây thông báo sẽ tiến hành thử nghiệm lâm sàng đối với phiên bản vaccine cải tiến mới nhất chống lại biến chủng Delta nguy hiểm. Theo thông báo chung của hai công ty dược phẩm này vào ngày 8 tháng 7, việc thử nghiệm sẽ diễn ra ngay sau khi các cơ quan y tế cấp phép, dự kiến sớm nhất vào đầu tháng 8. Mặt khác, Pfizer-BioNTech cũng cho biết hiệu lực của vaccine có thể sẽ yếu đi sau 6 tháng kể từ sau khi tiêm liều vaccine thứ hai. Nếu như tiêm liều thứ 3 trong vòng 6 đến 12 tháng sau đó, hiệu lực của vaccine sẽ được duy trì ở mức cao nhất. Về vấn đề này, Cục Quản lý Thực phẩm và Dược phẩm Hoa Kỳ FDA cùng với Trung tâm Kiểm soát Phòng ngừa Bệnh tật CDC đã thông báo chung hôm 8 tháng 7, khẳng định người Mỹ không cần tiêm liều vaccine thứ 3. Hai cơ quan nhấn mạnh việc tiêm đủ 2 liều vaccine Pfizer đã giúp bảo vệ mỗi cá nhân khỏi nguy cơ bệnh nặng và tử vong do COVID-19, bất kể là nhiễm biến chủng Delta hay các chủng khác của virus. Việc tiêm bổ sung liều vaccine thứ 3 sẽ được cân nhắc chỉ khi nào khoa học chứng minh được sự cần thiết của nó, trích thông báo của các cơ quan y tế Mỹ cho biết. Chính quyền Đài Bắc hôm 9 tháng 7 đưa tin sẽ thắt chặt các quy định về việc mời công dân Trung Quốc đến Đài Loan để trao đổi ngắn hạn. Theo đó, các công ty hoặc tổ chức ở hòn đảo phải được thành lập và đăng ký ít nhất 3 năm trước khi có thể mời các chuyên gia Trung Quốc. Luật mới có hiệu lực ngay lập tức kể từ thời điểm thông báo. Điểm sửa đổi cũng yêu cầu công dân Trung Quốc và các công ty Đài Loan cung cấp các tài liệu bao gồm báo cáo ngân sách và chi tiêu trong 3 năm qua để chính quyền Đài Loan xem xét nhằm ngăn chặn các đơn xin gian lận. Theo Taiwan News, sửa đổi này nhằm vào các tập đoàn, tổ chức phi chính phủ, chùa chiền và nhà thờ Trung Quốc tham gia vào các hoạt động nghiên cứu khoa học và công nghệ. Một số nhà ngoại cảm đặc biệt trong vườn thú Siberia đã dự đoán Anh sẽ đánh bại Ý vào Chủ nhật ngày 11 tháng 7 và giành chức vô địch Euro 2020. Hổ Khan, một nhà tiên tri dày dặn kinh nghiệm, được tặng 2 hộp đồ ăn treo trên trần nhà và sau một lúc đắn đo, anh ta đã vồ lấy hộp đồ ăn có lá cờ Anh. Tuy nhiên, những người hâm mộ đội tuyển bóng đá Ý từ chối tin vào dự đoán này. Trước đó, Khan đã từng có dự đoán chính xác ở kỳ World Cup 2018. Vào hôm 11 tháng 7 sắp tới, đội tuyển Anh sẽ đại chiến với Ý tại Wembley. Đây là lần đầu tiên sau 55 năm, đội tuyển Anh lọt vào trận chung kết giải đấu lớn kể từ World Cup 1966. Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin quốc tế sáng ngày 11 tháng 7 trên kênh FBNC. Những thông tin mới nhất và nóng nhất xoay quanh các vấn đề chính trị, xã hội và đời sống trên toàn cầu sẽ có trong các bản tin quốc tế tiếp theo, phát sóng vào 8 giờ sáng hàng ngày trên kênh FBNC. Thu Thủy xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.